Để cấp phát sơ kết cho người dùng trong máy tính hay trong một dịch vụ đấy thì đầu tiên tôi phải xây dựng ra một CA server để cấp phát sơ kết, và đây tôi sẽ xây dựng là CA server ở trên cái server đó là DC. Để xây dựng ra một CA server thì tôi sẽ cài đặt một cái thành phần có tên là gì ạ? Đó là một role, đúng không ạ? Một role tức là một cái tính năng chính ở trên server 8, và role đó có tên Active Directory Certificate Service. Chúng ta lấy chọn tôi Active Directory Certificate Service. Next. Ở đây chúng sẽ ngoài cài đặt là gì? Certificate Authority tức là C server, thì khi ấy sẽ cài đặt thêm một số thành phần. Ví dụ là gì ạ? Certification Authority Web Enrollment, tức là đây là cái thành phần cho phép chúng ta gì ạ? Cho phép người dùng ta có thể xin được sơ kết thông qua giao diện web, đúng không ạ? Khi mà chúng ta thực hiện cho phép người dùng xin được sơ kết thông qua giao diện web ấy, thì khi đấy yêu cầu là C server chúng ta sẽ đóng vai trò là web server, đúng không? Cho nên khi đấy trên C server nó phải cài đặt thêm cái thành phần là web server là AS đây, rồi add luôn. Và cài đặt thêm một thành phần nữa là online responder, tức là khi đấy C server nó sẽ đóng vai trò là gì? Nó là một cái nơi sẽ trả lời khi mà người dùng muốn kiểm tra xem sơ kết đó còn gì ạ? Đã bị thu hồi chưa. Người dùng sẽ không phải xem trong danh sách các sơ kết đã bị thu hồi, mà người yêu cầu tới C server và server sẽ trả lời ngay. Đó tính là online responder. Đây tính năng mới ở trên server 8, đúng không ạ? Thành phần tiếp theo Network Device Enrollment Service để cấp phát gì ạ? Sơ kết cho các thiết bị mạng. Thì bạn này có thể router switch, đúng không? Thì thành phần này tôi sẽ bỏ qua. Next. Rồi, kiểu CA server nó có hai kiểu CA server. Kiểu CA server là Enterprise. Muốn cài đặt kiểu CA server này thì bắt buộc chúng ta phải có môi trường domain, tức là trong môi trường ta đang làm việc hay cái server này, đúng không? Phải thì trong môi trường ta phải có cái dịch vụ là gì? Active Directory Domain Service. Thì hiện giờ rõ ràng chúng ta đang làm việc môi trường domain rồi. Và hiện giờ chúng ta đứng ở trên server ở DC, đúng không ạ? Và trên server này đã có dịch vụ là gì? Active Directory Domain Service rồi. Cho nên khi đấy cái lựa chọn Enterprise nó hiển thị lên, đúng không ạ? Nếu mà trong trường cái server này làm việc môi trường của group thì khi lựa chọn Enterprise nó sẽ bị mờ đi, mà bắt buộc chúng ta phải sử dụng cái lựa chọn là Standalone. Next. Root CA hay Subordinate CA. Root CA server là gì? CA server được xây dựng ra đầu tiên, đúng không ạ? Sau đó để backup các sơ kết cho các C server này ấy, hay để giảm tải cho C server thì có thể xây dựng ra nhiều CA server backup cho đó. Và mỗi C server backup người ta gọi là Subordinate CA. Thế tôi會chọn là gì? Root CA server đã. Đây, khi mà xây dựng ra CA server thì em tức CA server sẽ tạo ra một cặp key cho chính nó. Thì đây chúng ta có hai lựa chọn gì? Tạo ra một private key. Đó, vì private key mới, hay là chúng đã có sẵn rồi, đúng không? Thì sử dụng một key đã có. Tôi sẽ tạo mới. Cryptography thì đây chính là phương pháp để sử dụng để mã hóa mật mã. Rồi, tên của C server là gì? Tên của C server, ví dụ ở đây tôi sẽ đặt tên của C server đó là tên domain có trừ CA, là bkket trừ CA. bkket trừ CA. Sau đó next. Rồi, tôi thấy vừa rồi khi mà next có cái tiến trình nó chạy không ạ? Có những cái tiến trình đó là gì không ạ? Tạo ra cặp key cho C server. Cho tôi vừa nó chạy vù phát, đúng không ạ? Tạo ra cặp key, đúng không ạ? Và cái cặp key đấy sẽ được sử dụng trong thời gian bao lâu? Cặp key đó sử dụng trong thì thời gian là 5 năm. Và sau thời gian 5 năm này
Sau thời gian 5 năm thì chúng ta có thể thực hiện gì ạ? Gia hạn thêm thời gian sử dụng thì được. Đó, chúng ta thực hiện một cái tiến trình có thể renew. Rồi, next. Tiếp theo sẽ chỉ ra gì ạ? Cái nơi chứa các sơ kết đã cấp phát, đúng không? Người ta gọi gì? Sơ kết database location, nơi chứa được lưu đâu? C Windows System 32 slug, đúng không? Và cũng ở trong thư mục này nó sẽ lưu các cái log ở trong sơ kết. Các cái log này lưu thông tin gì? Cái sơ kết này tôi cấp phát cho user nào vào thời điểm nào, đúng không? Nó sẽ được lưu ở trong cái log. Và hiện giờ chúng ta hoàn toàn được chỉ sửa được hai cái nơi lưu trữ mặc định này. Next. Rồi, đây là gì? Các thành phần cần thiết đối với IIS chúng ta để mặc định và cài đặt install. Rồi, close. Tiếp theo thì bây giờ tôi sẽ thực hiện xin sơ kết cho user, cho computer và cho một cái dịch vụ ở đây. Ví dụ bây giờ tôi sẽ xin sơ kết cho một cái user chẳng hạn, đúng không ạ? Bây giờ tôi đang nhập vào cái máy tính Windows 7 bằng user là admin. Bây giờ tôi sẽ này tạo ra một user mới trên DC và tôi sẽ đăng nhập vào máy Windows 7 bằng user đấy. Ví dụ Huy Lê Quang Huy.lq sau đó tôi sẽ đăng nhập vào user này vào trên cái máy ở Windows 7. Tiếp theo thì tôi sẽ xin sơ kết cho user giờ đăng nhập đó user Huy. Để xin được sơ kết cho user Huy thì tôi sẽ có hai cách để tôi có thể xin. Đó, tôi thể xin được thông qua MMC hoặc là tôi thể xin được thông qua gì ạ? Giao diện web, đúng không? Ví dụ thông qua MMC cho mở MMC lên, MMC. Đó. Add một cái thành phần nữa ở trong MMC người ta gọi là gì ạ? Snap in. Add một snap in có tên certificate, add vào, ok, đúng không? Và hiện giờ ấy, đối với một user bình thường khi người ta add vào một tí, khi ra thì add sơ kết vào ấy, thì khi đấy sơ kết này nó sẽ thì cấp phát cho current user, cái user hiện giờ đang đăng nhập, đúng không? Nhưng mà nếu mà hiện giờ tôi đang nhập vào cái máy Windows 7 này bằng user là admin thì khi đấy ngoài được cấp phát cho current user, tên user admin thì có thể cấp phát cho cả cái máy tính này hay cấp phát cho một cái dịch vụ đang được triển khai trên máy tính này. Đó, thì giờ đăng nhập user bình thường cho nên chỉ có là gì cấp phát cho current user thôi. Đó, muốn xin sơ kết cho current user ấy, thì gây ra chuột phải personal, chọn all task, chọn gì ạ? Request new certificate, request new certificate. Đây. Đó. Ok ạ. Sau next. Next luôn.
nó hỏi ta circuit dành cho gì, dành cho user, tức là xác thực cho user, đúng không? Tôi muốn gì sử dụng circuit đó để sử dụng cho mục đích là gì? EFS là gì ạ? EFS là từ gì ạ? Mã hóa hệ thống file. Tôi bây giờ muốn sử dụng một cái circuit nào đó để sử dụng với mục đích là gì? Mã hóa file và thư mục hay không, thì khi nó sẽ xin circuit cho basic EFS. Đó, đây circuit cho user nhé, còn đây circuit sử dụng với mục đích là mã hóa. Đó, enroll đây là gì yêu cầu. Đúng rồi. Như vậy tôi đã xin được circuit thành công cho user và cho với mục đích là mã hóa hệ thống file. Finish. Đây, các circuit sau khi có xin circuit dành cho user Huy Quang, đúng không? Và được cấp phát bởi C server nào tên là BKD, BK get trừ CA, đúng không? Expiration đấy là gì ạ? Là gì ạ? Cái thời điểm hết hạn, đúng không? Circuit ở phía bên dưới sử dụng với mục đích là gì ạ? Mã hóa hệ thống file. Và circuit cho user ấy, thì ngoài sử dụng với hệ thống quản lý file, mã hóa hệ thống file, còn sử dụng để gì ạ? Mã hóa đối với email, đúng không? Sử dụng với mục đích là xác thực kỹ người dùng đó. Như vậy đây là cái gì? Circuit dành cho user thì có nhiều mục đích, vừa sử dụng xác thực cho user, vừa thực hiện mã hóa file và mã hóa email nữa. Còn sao thì circuit dành cho thì EFS là chỉ sử dụng với mục đích là mã hóa đó, mã hóa đối với file thư mục rồi. Rồi, đây, user basic EFS. Và tất cả các circuit mà C server đã cấp phát ấy thì đều được lưu ở trên C server. Tôi mở C server lên. Đó. Tất cả các circuit đã được cấp phát sẽ được lưu tập trung ở chỗ nào? Certification Authority C server. Ở trong phần Execute Certificate, tức là các circuit đã được cấp phát, đúng không? Có hai circuit vừa cấp phát đây, một circuit dành cho EFS, một circuit dành cho user. User đó user nào? Huy.nlq. Revolt circuit là gì ạ? Revolt circuit là gì ạ? Các circuit đã bị thu hồi, đúng không? Ví dụ tôi muốn thu hồi một cái circuit này chẳng hạn, chuột phải on tab revolt, nó biết cách thôi. Thu hồi, cái tiến trình để thực hiện là thu hồi rất là đơn giản. Hay bây tôi muốn làm backup một cái circuit đã cấp phát rồi ấy, thì tôi phải thực hiện export ra, đúng không? Tôi muốn export tất cả thì tôi sẽ thực hiện gì ạ? Backup CA, backup restore, đúng không? Pending request là gì ạ? Các yêu cầu mà gửi tới C server, đúng không ạ? Và cái yêu cầu đó đang ở trong chế độ chờ, tức là chế độ pending. Và khi ở trong chế độ chờ thì phải nhờ cái gì? Phải cần có admin approve, tức là cho phép thì khi người dùng mới được phép xin certificate, đúng không ạ? Và ở đây mặc định ở trên C server ấy, và trong môi trường domain ấy, thì tự động khi mà người dùng yêu cầu C server sẽ cấp phát ngay. Bây giờ muốn chuyển sang trong chế độ là gì? Khi mà yêu cầu tới C server nhưng mà C server phải admin phải approve, phải cho phép thì mới được phép cấp phát, thì tôi sẽ làm như thế nào? Tôi sẽ phải cấu hình như sau này. Chuột phải C server, property, vào tab đó là gì ạ? Policy module, cấu hình chính sách, đúng không? Property, đây hai chế độ đây, automatically execute certificate, tự động cấp phát luôn. Còn phía bên trên thì sao? Thiết lập cái yêu cầu circuit đó ở trong chế độ pending, đúng không? Và khi đấy admin phải gì ạ? Execute circuit đó, phải cấp phát đó. Chúng ta biết cách rồi. Rồi, cancel, ok. Pull request là gì ạ? Các yêu cầu nhưng mà không được chấp nhận, đó, yêu cầu bị lỗi. Và các template circuit đó, các circuit template. Bây tôi muốn cấp phát circuit cho user chẳng hạn, thì khi nó sẽ copy từ cái template này ra. Và circuit cho user sử dụng mục đích là gì? Đây, mã hóa, đúng không ạ?
Mã hóa thì gọi là hệ thống quản lý file, mã hóa email và xác thực người dùng. Server kết dành cho basic EBS chỉ sử dụng mã hóa hệ thống quản lý file thôi. Server kết dành cho web server, xác thực server. Cho domain controller sử dụng mục đích gì? Mỗi một server kết sử dụng một mục đích khác nhau. Như vậy ở đây tôi đã xin được server kết dành cho user rồi, và tôi xin được thông qua là gì ạ? MFC rồi. Làm nào chúng ta xin được server kết dành cho giao diện web? Rồi, tôi mở chỉ duyệt lên. Tôi xin sử dụng user này được một user để xin được nhiều server kết. Rồi, tôi sẽ có gì ạ? HTTP địa chỉ IP của gì ạ? CA server 192.168.1.2 suộc gì ạ? Search srv enter suộc search srv. Phải hỏi ta thông tin xác thực, đúng không? Sử dụng user gì nó sẽ gì? Xin server kết cho user gì nó sẽ gõ tên user đó vào đây. Quy.lq password là gì? Ok. Đó. Chọn request a certificate. Đúng không? Đây, view status of a pending certificate request. Tức là trong trường mà nếu C server ta thiết lập trong chế độ mà không phải tự động cấp phát ấy. Đúng không? Khi mà người dùng yêu cầu tới server, nhưng server hiện giờ chưa trả lời. Đúng không? Khi người dùng phải thường xuyên truy cập vào trong giao diện web này và vào trong phần gì ạ? Xem trạng thái của yêu cầu server kết hiện giờ đang pending thì mới kiểm tra xem là gì? Hiện giờ admin đã approve chưa, đã cho phép hay chưa, thì vào đây để xem. Rồi, lựa chọn dưới là gì ạ? Trong trường vào gì ạ? Admin đã approve rồi, cũng là đã cấp phát được rồi. Đúng không? Khi tôi phải download cái server kết đó về thì vào download về. Đúng không? Hay là gì ạ? Tôi muốn xem các danh sách về các server kết đã được thu hồi thì tôi vào đây tôi xem. Rồi, chọn request a certificate. Rồi, tôi sẽ xin server kết cho user thì tôi chọn user certificate. Xin server kết cho các đối tượng khác thì chọn advanced. Nhưng mà ở đây muốn xin server kết cho các đối tượng khác ấy, trong máy tính, trong một cái dịch vụ web nào đó thì yêu cầu chúng ta phải có quyền admin. Đó, trên user bắt buộc chúng ta phải sử dụng user certificate. Ở đây nó bảo chúng ta gì ạ? Để hoàn tất quá trình yêu cầu sơ kết thì website này phải được cấu hình là xác thực thông qua HTTPS. Đây là một điểm khác nhau giữa server 203 và 208, C203 và 208. Đúng không? Ở trên phiên bản 203 ấy, thì chúng ta hoàn toàn để sử dụng HTTP để yêu cầu xin sơ kết thông qua giao diện web được. Nhưng 208 thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng là HTTPS. Đó, thì lát nữa thì tôi sẽ cấu hình để truy cập vào để xin sơ kết thông qua giao diện web thì khi chúng ta sẽ xin lại, đúng không ạ? Lát nữa tôi sẽ cấu hình là gì? Truy cập vào xin sơ kết thông qua giao diện web nhưng mà sử dụng HTTPS thì lát nữa chúng ta mới xin lại phần là sơ kết này. Và muốn là xin truy cập vào xin server thông qua giao diện web để xin sơ kết thì yêu cầu chúng ta phải cấp phát sơ kết cho gì? Cho web server. Từ trong một dịch vụ đấy thì khi chúng ta mới truy cập được vào thông qua giao diện web. Rồi, lát nữa sẽ quay lại để xin sơ kết thông qua giao diện web này sau. Ok. Cái phân biệt đến đây một điểm mới trên server 28 ấy, nó bảo mật hơn. Tiếp theo bây giờ tôi sẽ xin sơ kết cho computer, tức là cho cái máy tính này. Đó, để tôi xin được sơ kết cho cái máy tính này thì yêu cầu tôi phải có quyền admin trên cái máy tính này. Đó, khi đấy tôi đang nhập user bình thường này thì tôi không thể xin được rồi. Tôi log off. Log off. Cho log on của admin. Tôi sẽ log on một user admin của domain. bkget suộc administrator. Path là gì? Tiếp theo thì bây giờ sẽ xin sơ kết cho cái máy tính Windows 7. Đúng không ạ? Tôi cũng mở mmc lên. mmc cũng add một snap in là sơ kết vào.
certificate S. Đó, đối với user là admin, đúng không ạ? Khi nó add certificate vào nó hỏi ta certificate là gì, xin cái certificate này cho mục đích gì, xin certificate để cấp phát cho gì, cho user tôi đang đăng nhập là username, xin certificate cho gì ạ, cho một cái dịch vụ ở đó, hay xin certificate cho gì ạ, cho cái máy tính này, máy tính Windows 7. Đó, thì ở đây mục đích chúng ta là xin certificate cho máy tính, cho ta chọn là gì ạ, computer cao, computer cao. Next, xin certificate cho máy tính thì đó là máy tính nào, local computer tức là chính cái máy tính này, hay là máy tính khác thì chọn Azure computer. Rồi finish. Ok, tôi sẽ xin certificate dành cho máy tính này. To file personal on tab request new certificate. Next. Đúng ạ, next. Rồi, certificate type are not available. Từ hiện giờ không có kiểu certificate nào xuất hiện để cho phép ta xin, đúng không ạ? Tại sao như vậy? Bởi vì hiện giờ ấy, cái máy tính này nó vẫn chưa tin tưởng cái C server. Tại sao không biết như vậy? Thì vào trong phần là gì ạ? Trusted root series, tức là những C server đã phải tin tưởng, đúng không ạ? Vào phần certificate này hiện giờ không có certificate của cái máy là máy C server, có nghĩa là cái máy tính này hiện giờ chưa tin tưởng cái C server mà chúng ta mới xây dựng ra, cho nên là gì, nó sẽ không xin được certificate dành cho máy tính này. Đó, thì bây giờ tôi phải làm cách nào để cho các máy tính người dùng phải tin tưởng được C server. Đó, thì bây giờ tôi sẽ copy cái public key của C server và copy và để nó ở trong phần là trusted root series này, thì khi ấy đồng nghĩa là gì, cái máy tính này đã tin tưởng C server tôi mới xây dựng ra. Đó, bây giờ truy cập vào tài nguyên chia sẻ trên DC 192.168.1.2, search enroll, truy cập vào thư mục search enroll, copy cho tôi cái public key của C server, copy về. Tôi sẽ để cái key này ở phía ngoài desktop, đúng không? Và tôi sẽ import ở trong phần là gì, trusted root series, import. Next, import vào trusted root series, finish. Ok, import thành công. Đây, C server ta đã được tin tưởng. Sau khi máy này tin tưởng C server rồi, đúng không? Tôi xin lại certificate cho máy tính này. Chuột phải personal on tab request new certificate. Next. Next. Đúng không? Chúng thấy không? Có thêm một lựa chọn là xin certificate dành cho cái máy tính, cho computer. Enroll. Ok, xin thành công. Rồi, và khi đấy tôi đã có certificate dành cho cái máy tính này đây. Máy tính này tên BKAD-Win7 Enterprise. Đó, -01 chính là tên máy tính này. Đó, thời điểm hết hạn. Và certificate này sử dụng mục đích gì? Mục đích gì ạ? Xác thực máy tính. Máy này nó là gì? Nó là server, xác thực server. Máy này là máy tính người dùng, xác thực máy tính người dùng. Đảm bảo cái máy tính này là gì? Máy tính ở trong doanh nghiệp chúng ta mà không phải bị giả mạo bởi một cái máy tính khác. Bởi vì sao? Máy tính khác muốn là gì? Xin được certificate ấy, thì yêu cầu phải có gì ạ? Phải do domain. Đúng không? Do domain có nghĩa chúng ta phải có xác thực với domain rồi. Đúng không? Và thứ hai chúng ta phải có quyền admin thì mới xin được. Đó. Như vậy là chúng ta xin được certificate thành công cho user, cho computer. Bây giờ tôi vào xin certificate cho một cái dịch vụ ở đây, ví dụ dịch vụ web. Đúng không ạ? Bây giờ xin certificate cho web thì hiện giờ trên máy DC hiện giờ chúng ta đang có một website rồi.
Chúng ta mở IIS ở trên máy DC lên. Thì giờ ở trên DC có một website mặc định, đó là default website, đúng không ạ? Bảo vệ truy cập website này đều sử dụng là HTTP hết. Sau đó tôi muốn truy cập website này mà sử dụng HTTPS ấy, thì tôi vào phải gì ạ? Xin sơ kết cho website này, đúng không ạ? Nam ơi, xin được sơ kết cho website này. Tôi bắt đầu xin sơ kết dành cho web server như sau này. Tôi mở web server lên, từ IIS lên, đúng không ạ? Lựa chọn server và chọn là gì? Server certificate. Server certificate, đúng không ạ? Bây giờ tôi sẽ thực hiện tạo ra một gì ạ? Xin sơ kết dành cho web server này, thì tôi chọn gì ạ? Create request, sơ kết request. Tôi tạo ra một yêu cầu để xin certificate. Rồi, trong yêu cầu này ta phải nhập một số thông tin. Ví dụ common name là gì ạ? Còn cái tên của website mà ta muốn là xin sơ kết chẳng hạn. Ví dụ là tôi đặt tên là BK cách website chẳng hạn. Rồi, organization, tên công ty, ví dụ BK cách. Organization unit là gì ạ? Rồi, cái phòng ban trong công ty này mà sẽ thực hiện được gì? Xin sơ kết, và phòng ban IT chịu trách nhiệm. Đó, thành phố Hà Nội, quận Hai Bà Trưng. Rồi, country Việt Nam, chọn VN. Next. Cái thuật toán liên quan đến mã hóa sơ kết này ta có để mặc định. Sau đó cái yêu cầu sơ kết này sẽ lưu lại dưới dạng một file, đúng không ạ? Rồi tôi đã chỉ ra cái file mà tôi yêu cầu. Ví dụ cái file này tôi sẽ để trong ổ C đi. File tôi đã để trong ổ C. Tôi tạo ra một thư mục mới, ví dụ là tên bkcat website certificate request. BKcat website certificate request. Bây giờ xin sơ kết cho thì website là bkcat, đúng không ạ? Tôi sẽ lưu file trong này, ví dụ là tên file bkcat website certificate request. Rồi, ok. Sau đó finish. Khi đấy cái yêu cầu của ta ấy, nó sẽ tồn tại dưới dạng một cái file. Đây, chỉ là cái file này. Đó, và yêu cầu của ta sẽ có một cái gì? Có một cái ID. Yêu cầu của ta trước là cái này, là cái yêu cầu này. Tôi làm sao tôi gửi được yêu cầu này tới C server, thì khi đấy tôi mới hoàn tất được quá trình xin sơ kết. Cái đấy xin sơ kết dành cho web server của 208 nó phức tạp hơn 203 rất là nhiều. Đó, làm nào tôi gì? Đây là một yêu cầu, đúng không? Yêu cầu là có một đoạn mã này, làm sao tôi gửi đoạn mã này tới C server, thì khi C server sẽ trả lời lại được sơ kết này. Đó. Khi đấy tôi đã xin sơ kết như sau. Chúng ta truy cập vào cái giao diện xin sơ kết thông qua giao diện web trên máy DC, http địa chỉ IP của C server 1.2 suộc /srv. Xin, tôi đã gọi user admin. Tôi sẽ ép vào website này vào danh sách các website để tin tưởng. Ok ạ. Request a certificate, advanced certificate request. Rồi không phải xin sơ kết cho user nữa rồi, đúng không ạ? Rồi chọn gì ạ?
Ở đây không chọn là create and submit request nữa giống như 203 nữa, bởi vì khi ta chọn create and submit request này bắt buộc chúng ta phải sử dụng gì ạ? Dưới dạng HTTPS thì nó mới cho phép. Cho nên khi ấy ta sẽ gì? Submit request này thông qua sử dụng cái đoạn mã 64 bit. Bây giờ có đoạn mã đúng không ạ? Mình nhập cái đoạn mã vào đây. Lựa chọn. Nhập cái đoạn mã nó vào đây. Chú ý ở đây cho copy cái đoạn mã này vào ấy, bỏ hai dòng đầu và dòng cuối đi. Chú ý copy cái đoạn dòng đầu và cuối là sai ấy. Copy vào, bỏ dòng đầu dòng cuối, rồi paste vào đây, paste vào đây. Và sơ kết template này sử dụng cái mục đích là gì? Cho gì ạ? Cho web server. Đúng ạ. Sau đó mới gì ạ? Submit. Đồ sâu. Ngay lập tức server trả lời về ngay rồi đúng không? Đây, download sơ kết đó về. Nó trả lời lại ngay rồi, bây tôi muốn download rồi. Save lại một file. Ví dụ tôi sẽ lưu ở trong đúng cái thư mục vừa rồi tôi mới tạo chẳng hạn. Trong ổ C, bkget website certificate, tôi đặt tên bkget website certificate. Save. Rồi ok, đã có. Như vậy là chúng ta có sơ kết này rồi, đã có sơ kết rồi. Bây giờ tôi muốn đưa sơ kết này vào cái web server như thế nào? Đúng không? Thì tôi chọn là gì ạ? Chọn cũng server certificate. Đây chọn là gì? Complete certificate request. Vừa đã có sơ kết rồi, tôi muốn đưa sơ kết đó vào web ấy, thì tôi sẽ đưa vào như sau này. Complete. Vô tới cái sơ kết chúng ta vừa mới xin về. Đúng không? Đây thì chỉ là cái tên file mà bao gồm một trả lời của C server. Trả lời C server chính là sơ kết mà. Rồi, vô tới file đó. Hoặc là lưu đâu trong ổ C. Đây. Tên file là gì? Rồi, ví dụ là tên bkget website certificate. Ok. Đó đây. Sơ kết đây. Được chưa? Sau đó thì phải truy cập vào website dưới dạng là HTTPS rồi chưa? Trên chính máy này luôn. HTTPS 192.168.1.2 suộc .srv. Tôi đã xin sơ kết thông qua giao diện web nhưng mà sử dụng HTTPS. Enter. Ok. Vẫn chưa được. Mặc dù là chúng ta đã xin sơ kết dành cho website rồi và tôi đưa vào website rồi, đúng không? Nhưng mà chưa hoàn tất. Tôi phải thực hiện một cái bước nữa, đó là cấu hình để cho website này truy cập dưới dạng giao diện web nữa. Và khi tôi cấu hình truy cập giao diện web ấy, thì tôi phải chỉ tới cái sơ kết mà tôi vừa mới xin về. Tôi sẽ làm như sau này. Chuột phải vào default website, chọn gì ạ? Edit binding. Edit binding tức là kết hợp giữa sơ kết đó với cả website nào. Binding là kết hợp rồi. Hiện giờ website chỉ truy cập được thông qua HTTP thôi, đúng không? Tôi muốn là để cho web truy cập vào HTTPS nữa thì tôi add vào đây. Add vào. Add truy cập thông qua gì? HTTPS, đúng không? HTTPS. Đây, khi truy cập thông qua HTTPS thì bắt buộc phải có certificate. Đây. Certificate là gì? bkget website certificate đây. Cái certificate phía bên dưới là gì là nhiêu ạ? Khi mà cả C server ấy thì tự động nó tạo ra một cái gì? Cái certificate này cho C server, đúng không? Và như vậy trong trường đặc biệt này là gì? C server được để trên web server luôn, cho nên có thêm lựa chọn
là BK cách trừ C server. Đó, đây chọn là BK cách website certificate. Ok. IP address cứ để ôm. Close. Rồi bây giờ truy cập lại không được chưa? Được chưa? Refresh lại. Rồi ok, thành công. Tiếp tục truy cập vào website này. Đó. Administrator. Và hiện giờ là tôi đã truy cập được vào giao diện xin sơ kết thông qua web rồi. Cho nên khi tôi lại xin được sơ kết dành cho user được. Đúng không? Bắt buộc khi mà xin sơ kết dành cho user thông qua giao diện web thì bắt buộc phải sử dụng HTTPS. Thì hiện giờ đã truy cập được thông qua web rồi. Thông qua HTTPS rồi. Đúng không? Thì bây giờ tôi lại xin lại được này. Request a certificate. Đúng không? Tôi xin sơ kết dành cho user. Bây giờ không báo lỗi nữa đúng không? Submit. Yes. Đó, có sơ kết dành cho user ngay. Yes.